Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Hàng xóm gõ cửa nhờ mượn điện thoại, nhưng bên ngoài mắt mèo lại là một người đàn ông đeo mặt nạ. 2 giờ sáng, tôi lướt thấy một tin tức. Trong thành phố xuất hiện một vụ giết người hàng loạt, đã có 5 người không may tử vong, vẫn chưa quy án được. Hãy chú ý an toàn vào ban đêm, khóa chặt cửa sổ. Vừa xem xong, trong nhà đột nhiên mất điện. Mẹ đang xem phim bỗng ngồi dậy, sao lại mất điện vậy? Mạng cũng bị ngắt rồi. Ma Hoa, con đi gạt công tắc điện đi. Tôi đưa điện thoại, mẹ xem tin tức này đi. Nhìn thêm lần nữa, thấy wifi nhà khác đều bật cả, chỉ có nhà chúng tôi mất điện thôi. Mẹ không kiên nhẫn nói, đừng hoang tưởng nữa. Chắc chắn là nợ tiền rồi. Tôi nhanh chóng nạp tiền trực tuyến. Số dư hiển thị là 0. Mẹ thở phào nhẹ nhõm, xem ra thật sự là nợ tiền rồi. Tôi lại càng hoảng sợ hơn, không đúng. Hóa đơn tiền điện nhà phải nợ 10 mấy đồng mới cắt. Lần này thật kỳ lạ quá. Mẹ, đừng mở cửa, chắc chắn có gì đó không ổn. Tôi đang lo lắng trong lòng. Đột nhiên lại nhớ ra một chuyện. Khi vừa tan ca đêm và về nhà, tủ giày ở cửa lại rất gọn gàng. Nhưng những đôi giày này không có ai mang cả. Bố tôi thường đi vắng quanh năm, ở nhà chỉ có tôi và mẹ. Những đôi giày đó tôi cố tình đặt ra ngoài, để tạo ra giả tưởng rằng có một người đàn ông trong nhà. Mẹ ơi, có phải mẹ đã sắp xếp tủ giày lại gọn gàng không? Mẹ không đụng vào mà, có thể là gió thổi qua cửa, nên làm giày bị xê dịch đấy. Tôi thở phào nhẹ nhõm một chút, nhưng nhanh chóng lại thấy có gì đó không ổn. Làm sao gió có thể xê dịch giày gọn gàng như vậy được? Mẹ có chắc là chưa từng chạm vào giày không? Mẹ không chạm vào mà, có thể là tối qua con không cẩn thận đụng chúng nó cũng nên. Tôi càng nghĩ càng lo lắng hơn, nhớ kỹ về tình hình tối qua, nhưng không có ấn tượng gì cả. Mấy đôi giày đó là do tôi mua trên mạng. Size giày đều khác nhau. Tôi chỉ muốn mua nhiều lên, nhưng lại quên mất chuyện này. Nếu bị người khác phát hiện, chẳng phải là bại lộ rồi sao? Trong lòng tôi dấy lên một nỗi bất an lớn. Tôi mở điện thoại ra, trả 100 tệ tiền điện trên mạng. Nhưng ngôi nhà vẫn tối đen như mực. Tôi thương lượng với mẹ, chờ bình minh lên rồi mới đi gạt cửa thử xem. Nếu vẫn không được, thì gọi điện thoại cho quản lý. Nhưng khi vừa nằm xuống, tôi lại đột nhiên nhớ ra một chuyện nhỏ từ 2 ngày trước. Hôm trước tôi vừa về nhà, đã phát hiện có một quảng cáo nhỏ được dán dưới cửa nhà tôi. Lúc đó tôi còn quay video gửi cho quản lý. Bây giờ chuyện này cứ lởn vởn trong đầu tôi. Tôi nhanh chóng mở video ra xem lại một lần nữa. Mẹ ơi, mẹ xem video này đi. Tờ quảng cáo dán trên cửa này không có số điện thoại. Mẹ cảm thấy kỳ lạ. Có thể là những gì con chụp được là mặt trước, số điện thoại ở mặt sau đấy. Không thể nào, con đã quay hết cả tầng 7 rồi mà. Mẹ xem này, trên quảng cáo của nhà người khác đều có số điện thoại, chỉ có nhà chúng ta không có thôi. Mẹ vẫn không hiểu chuyện gì xảy ra. Không có điện thoại thì có sao đâu. Chắc là thẻ quảng cáo in nhầm rồi đấy. Tôi không thể không vội được, nhanh chóng nói ra suy nghĩ của tôi. Thẻ này có thể không phải là quảng cáo, mà là để kiểm tra xem trong nhà có ai không đấy ạ. Nếu bị vứt đi, nghĩa là trong nhà có người. Nếu vẫn còn đó, nghĩa là trong nhà không có ai. Mẹ nghe xong và nói, 2 ngày nay, mẹ bị cảm. Có lẽ là con cũng không để ý đến tấm thẻ đó. Mẹ sẽ xé nó ra ngay bây giờ đây. Đừng để tên trộm nhớ tới chúng ta. Tôi vội vàng kéo mẹ lại, đừng xé. Con đang có một cảm giác tồi tệ trong lòng. Thẻ này có thể là do kẻ giết người ấy để lại. Phải để nó lại, để khiến đối phương nghĩ rằng trong nhà không có ai. Mẹ tôi và tôi nhẹ tay nhẹ chân xuống giường. Một người kiểm tra khóa cửa chính, một người kiểm tra khóa cửa sổ. Cửa chính vẫn khóa được bình thường. Tôi đến gần mắt mèo xem thử. Trong bóng tối bao trùm, không thấy được gì cả. Trở lại phòng ngủ, tôi thì thầm hỏi, sao mắt mèo lại bị hỏng vậy ạ? Mẹ an ủi tôi có thể là chữ phúc dán trước cửa chắn tầm nhìn rồi. Chắc là không sao đâu. Đột nhiên, ngoài cửa truyền đến tiếng gõ cửa và tiếng khóc lóc, cứu mạng với. Chồng tôi đang lên cơn đau tim. Điện thoại của tôi hỏng rồi. Tôi muốn mượn dùng điện thoại. Mở cửa đi. Mẹ cầm điện thoại lên muốn ra mở cửa. Tôi nhanh chóng kéo mẹ lại. Chờ một chút, tối nay thật kỳ lạ quá. Mắt mèo nhà tôi vừa vặn có thể nhìn thấy cửa phòng 702. Tôi lại gần mắt mèo, lại phát hiện có thể nhìn thấy được rồi. Người phụ nữ phòng 702 đang khóc. Đèn trong hành lang sáng lên. Cô ấy tuyệt vọng gõ cửa, cầu xin mọi người mở cửa, cứu giúp chồng tôi với. Mẹ tôi cũng ghé qua và nhìn ra qua mắt mèo, cảm thấy phụ nữ dường như không có gì bất thường, muốn mở cửa ra. Tôi liền nắm lấy tay mẹ, thấp giọng mà nói, từ từ đã. Tôi thấy cửa nhà người phụ nữ phòng 702 đang mở, nhưng trong nhà lại tối đen như mực, không bật đèn. Câu cứu bệnh nhân đau tim lại không bật đèn. Chuyện này không bình thường. Và chúng tôi không mở cửa hay trả lời gì cả. Người bình thường hẳn là sẽ cảm thấy trong nhà không có ai, nhưng cô ta lại không gõ cửa nhà những người hàng xóm khác, cũng không chịu đi tìm bảo vệ, cứ đứng ở đây khóc lóc cầu xin, như thể là đang dụ chúng tôi mở cửa vậy. Mẹ tôi và tôi đều toát mồ hôi lạnh. Vài phút qua đi, tiếng khóc của người phụ nữ dần dần nhỏ lại. Đột nhiên tầm nhìn của mắt mèo lại trở nên tối đen như mực.
Ngay sau đó, tiếng người phụ nữ hét lên truyền đến, cùng với đó là tiếng dây kéo mỏng manh. Ngay khoảnh khắc này, tôi gần như chắc chắn rằng có kẻ đang ở ngoài cửa. Có lẽ đó là kẻ giết người trong tin tức. Người phụ nữ ở phòng 702 có thể là bị hắn lợi dụng để làm công cụ lừa chúng tôi mở cửa. Nếu vừa rồi tôi mềm lòng mở cửa ra, hậu quả chắc chắn không thể tưởng tượng được. Đùng đùng đùng, tên tội phạm bắt đầu đập đầu vào cửa. Tôi sợ đến mức bịt chặt miệng lại, để mẹ trốn trong nhà vệ sinh và báo cảnh sát, và tắt tiếng tất cả đồng hồ báo thức trên điện thoại di động của mình. Tôi chuyển đến ghế sofa nhỏ trong phòng ngủ, đến chặn sau cánh cửa. Ngay khi tôi đang cẩn thận di chuyển ghế sofa, tôi đột nhiên nhận ra, rốt cuộc là hắn đã đến đây từ lúc nào vậy? Tôi không thể kéo nổi ghế sofa nữa, vội vã chạy ra cửa. Chết rồi, cửa mở rồi. Với cửa khóa ngược, người bên ngoài chắc chắn mở không được. Nhưng tiếng nhập mật khẩu mở đã cửa để kẻ sát nhân bên ngoài biết. Có người trong nhà rồi. Đùng đùng đùng, cảm giác kẻ sát nhân đập vào cửa còn dữ dội hơn. Mẹ tôi cũng mau chóng đi tới. Mẹ đã báo cảnh sát rồi, gọi cả cho bố và bảo vệ khu phố. Tiếng đập cửa đột nhiên dừng lại. Tôi nhanh chóng gửi tin nhắn cho đồng nghiệp bên phòng 703, Huyên Huyên. Cậu có ở nhà không? Đừng ra ngoài nhé. Trong tòa nhà có kẻ sát nhân đấy. Tôi đã báo cảnh sát rồi. Đừng lên tiếng đấy nhé. Tay tôi run cầm cập. Tôi gần như không thể nhấn ra chữ được. Mẹ mau chóng lấy dao từ bếp ra, bình chữa cháy, cây lau nhà. Ngoài ra còn có một sợi xích sắt lớn, sẵn sàng khóa cửa bất cứ lúc nào. Nếu hắn phá cửa lần nữa, hãy khóa cửa bằng dây xích này. Lòng bàn tay lo lắng của tôi toát đầy mồ hôi. Đột nhiên, tôi sờ thấy một cái nút lạ trên khóa cửa. Lúc này mới nhớ đến khóa thông minh mà bố tôi đã thay trước đó, có chức năng ghi hình. Mượn ánh sáng của đèn bàn, tôi nhấn vào nút thứ hai. Trên màn hình sáng lên, tôi mở phát lại. Nhìn thấy một người đàn ông mặc đồ đen đi ra khỏi thang máy. Khi hắn quay đầu lại, tôi hoảng sợ phát hiện trên mặt hắn ta không có ngũ quan. Nhìn kỹ mới phát hiện hắn ta mang theo một lớp mặt nạ da người, hoàn toàn che đi các đặc điểm trên khuôn mặt. Người đàn ông nhìn về hướng phòng 701, sau đó đi thẳng vào cầu thang thoát hiểm. Thời gian hiển thị phát lại là 1:45. Đây là lúc tôi đi làm về bình thường. Nhưng hôm nay tôi đã về nhà sớm. Nghĩ đến đây, lưng tôi lạnh toát. Nếu tôi về nhà vào giờ bình thường, chắc chắn sẽ đụng phải tên tội phạm giết người này. Hắn đến đây vì tôi à? Ở cửa có những đôi giày không cùng kích cỡ, chắc là hắn đã phát hiện ra rồi. Trong màn đêm yên tĩnh, cửa chính dưới sảnh đột nhiên có tiếng mở cửa nhẹ. Mẹ tôi kích động thì thầm với tôi rằng bảo vệ đã đến. Tôi cau mày lại. Bảo vệ của tiểu khu là chú Trần. Tôi không chắc là chú ấy đến cứu chúng tôi, hay là tặng đầu người cho tên sát nhân nữa. Mẹ tôi dường như nhìn thấy sự lo lắng của tôi, an ủi mà nói, yên tâm đi, đội trưởng đội an ninh là một thanh niên mới đến. Cả người đều là cơ bắp. Một tiếng đinh, thang máy đến tầng này rồi. Trái tim tôi trùng xuống một phen. Bảo an này sao mà liều lĩnh vậy chứ? Đi thẳng lên từ thang máy. Nếu như va chạm trực diện với kẻ giết người thì không phải là tìm chất sao? Qua chuông cửa trực quan, tôi thấy cửa thang máy từ từ mở ra. Chú Trần bảo vệ đi ra. Trong tay ông ấy cầm một cây gậy dài, tay còn lại cầm gậy kích điện. Hóa ra ông ấy đã có chuẩn bị, nếu tên tội phạm dám động thủ, chắc là sẽ bị điện giật ngay tại chỗ. Chú Trần thần sắc căng thẳng, trong miệng thỉnh thoảng phát ra âm thanh đen tối. Có lẽ là muốn đèn điều khiển bằng giọng nói luôn sáng. Tôi trốn sau cánh cửa và thỉnh thoảng gõ cửa, muốn hỗ trợ chú Trần một chút. Chú Trần chậm rãi đi về phía cầu thang thoát hiểm. Rất nhanh thân ảnh đã biến mất trong hành lang. Chỉ có thể nghe thấy giọng nói của ông ấy. Tôi thầm cầu nguyện trong lòng, hy vọng ông ấy có thể bắt được tên tội phạm ấy. Đột nhiên, giọng chú Trần vang lên, cảnh sát sẽ đến ngay thôi. Tôi khuyên cậu, nhanh chóng bỏ vũ khí xuống và chạy đi, nếu không thì sẽ bị bắt. Ngay sau đó là một tiếng bùm vang lên, đèn điều khiển bằng giọng nói nhấp nháy vài lần rồi tắt. Trong hành lang có tiếng đánh nhau truyền đến, tiếng gõ của thanh sắt. Ngoài ra còn có âm thanh của dòng điện nữa. Hắn bị điện giật rồi. Mau lấy dây thừng qua đây. Nghe thấy câu này, trái tim treo lơ lửng của tôi mới được đặt xuống một chút. Tôi nắm lấy sợi dây và chạy ra ngoài để giúp đỡ. Nhưng hành lang tối đen như mực, chỉ có đèn báo lối thoát hiểm ở xa phát ra ánh sáng màu xanh lá. Tôi đứng ở cầu thang thoát hiểm nhưng không thấy gì cả, chỉ có thể nhìn thấy thùng cát tông và chai lọ trên mặt đất. Đột nhiên mẹ tôi hét lớn, mau chạy đi, Ma Hoa. Trái tim tôi thắt chặt lại, chạy về nhà như phản xạ tự nhiên, không dám quay đầu lại. Mẹ tôi giữ cửa. Khi tôi xông vào cửa, khóa cửa lại ngay lập tức. Tôi thở hổn hển. Sao vậy? Mẹ sợ hãi tột độ mà nói. Hình như trong khu phát điện có người. Mẹ nhìn thấy cánh cửa đó di chuyển một chút. Tôi nắm lấy đôi tay run rẩy của mẹ. Có khi nào là mẹ nhìn nhầm không? Không ai đuổi theo con cả. Mẹ không chắc, nhưng mẹ chắc chắn đã nhìn thấy cánh cửa di chuyển. Tôi an ủi mẹ, trong lòng biết rõ rằng cầu thang thoát hiểm đã không còn ai nữa. Nhân viên bảo vệ,
Chú Trần và tên tội phạm giết người họ có thể đã đi đến mấy tầng khác. Mẹ tôi đột nhiên kêu lên, không ổn rồi. Chìa khóa nhà còn đang ở bên ngoài. Tôi hiểu ra ngay lập tức. Lần trước cả nhà có đi du lịch nghỉ mát. Để phòng ngừa việc khóa thông minh hết điện, chúng tôi giấu chìa khóa ở một nơi kín đáo trước của nhà. Mẹ miễn cưỡng nở một nụ cười, thôi bỏ đi, đừng ra ngoài lấy nữa. Tên tội phạm đã bị chú Trần giật điện ngất rồi. Chúng ta chờ cảnh sát đến là được rồi. Tôi lại lắc đầu, nếu như chú Trần thắng, tại sao ông ấy không ra ngoài? Thay vào đó lại trốn đi chứ? Và kể từ khi ông ấy nói xong câu đó, thì không còn âm thanh nào nữa. Đồng tử của mẹ đột nhiên giãn ra. Giọng nói run rẩy, ý con là người vừa la lên ấy không phải chú Trần, mà là tên tội phạm sao? Chính vì thế, con mới nói con phải mạo hiểm lấy lại chìa khóa. Nếu tên tội phạm tìm thấy được chìa khóa, hậu quả sẽ không thể tưởng tượng được. Mẹ ơi, chìa khóa nhà mình giấu ở đâu thế à? Chìa khóa được đặt dưới miếng đệm giày da chân trái của tủ giày. Mẹ giúp con giữ cửa. Nếu như có động tĩnh thì lập tức mở cửa cho con vào. Tủ giày quay về hướng ngược lại của cửa lớn. Tôi phải ra ngoài để lấy chìa khóa. Tôi nhẹ nhàng mở cửa ra. Sau khi xác nhận bên ngoài không có động tĩnh gì, nhẹ tay nhẹ chân bước ra khỏi cửa. Lần mò trong bóng tối, tôi cảm thấy đôi giày da đó thật sự không có gì cả. Sau lưng ập đến một trận lạnh toát, như thể có gì đó đang nhìn chằm chằm vào tôi. Mồ hôi lạnh chảy xuống trán. Tôi hít một hơi thật sâu, tự nhủ không được hoảng sợ. Tôi lại đi chạm vào miếng đệm giày của giày da chân phải. Cuối cùng đầu ngón tay chạm đến chiếc chìa khóa kia. Tôi thở phào nhẹ nhõm, nhưng trong lòng lại hiện ra một nghi vấn. Tại sao nó lại ở bên phải chứ? Giấu đồ bên trái là thói quen của tôi mà. Chẳng lẽ là tôi nhớ nhầm rồi? Không kịp nghĩ ngợi gì, tôi chỉ muốn về mau thôi. Ngay lúc này, đèn điều khiển bằng giọng nói trên hành lang đột nhiên sáng lên. Tôi quay đầu lại. Cửa của khu phát điện đang từ từ mở ra. Đó chính là gã tội phạm đeo mặt nạ da người. Hóa ra hắn ta chưa bao giờ rời đi, mà là trốn trong phòng phát điện. Tôi hoảng sợ nhảy dựng lên, quay người và chạy về phía cửa. Mẹ đang giữ cửa bên trong. Vào thời điểm quan trọng ấy, mẹ kéo tôi vào. Quay lại nhà, tôi vẫn còn bị sốc không nói được gì. Mẹ ôm lấy tôi thật chặt, kiên trì thêm chút nữa. Cảnh sát sắp đến rồi. Tôi nhìn qua mắt mèo quan sát tên tội phạm ở ngoài cửa. Hắn đang cúi xuống, hình như đang tìm cái gì đó. Không ổn rồi. Là chìa khóa. Tôi vừa làm rơi mất chìa khóa rồi. Một tiếng động vang lên trong đầu. Tôi nhận ra tình hình không ổn rồi. Dây xích. Tôi gọi mẹ. Mẹ lập tức cầm lấy xích sắt muốn quấn vào cửa. Nhưng trên cửa trơn không có chỗ cố định, không thể quấn chặt được. Tôi kéo mẹ đi lục tủ quần áo và tủ giày, muốn kéo nó ra để chặn cửa, nhưng đã không kịp rồi. Tôi nghe rõ tiếng chìa khóa cắm vào ổ khóa. Trái tim lập tức nhảy lên cổ họng. Tôi kéo mẹ chạy vào phòng ngủ. Tít tít tít, khóa cửa phát ra âm thanh báo động chói tai. Nhưng cửa không mở được. Lúc này tôi mới phản ứng lại. Hóa ra chúng tôi đã thay ổ khóa trước đây rồi, và tôi đã quên mất chuyện đó. Lại thoát được một kiếp. Tôi ngồi trên mặt đất, mệt đến mức sức cùng lực kiệt. Bình thường luôn phàn nàn về việc thay khóa, không ngờ hôm nay nó lại bất ngờ cứu mạng chúng tôi. Mẹ tôi vẫn đứng trước cửa, vẫy tay gọi tôi tới. Tôi ghé qua xem thử. Tên tội phạm đã vào thang máy, rời khỏi tầng này rồi. Nhưng tôi không dám buông lỏng cảnh giác. Đây có thể là một màn che mắt. Hắn có thể quay lại bằng cầu thang bộ bất cứ lúc nào. Tôi hơi thở phào nhẹ nhõm một chút, bắt đầu nghĩ về những gì đã xảy ra tối nay. Đầu tiên là kẻ sát nhân phục kích, nhưng đôi giày không thể giải thích được. Thẻ quảng cáo không có số điện thoại. Người hàng xóm vừa qua tới đã bị giết. Tất cả các chi tiết được ghép lại với nhau trong tâm trí. Xem ra tên tội phạm đã đến đây từ trước rồi. Biết rõ tình hình cư dân tầng 7 như vậy, nhưng cửa ra vào khu vực đều phải nhận dạng khuôn mặt trên hệ thống. Sao hắn lại vào được đây? Có phải là tên tội phạm nhận dạng bằng khuôn mặt của người khác không? Nhưng điều đó có vẻ không thực tế. Tôi mở điện thoại mới phát hiện vì tắt tiếng trước đó đã nhỡ rất nhiều cuộc gọi và tin nhắn của bố. Vào ngay lúc này, Huyên Huyên phòng 703 gửi tin nhắn đến. Ma Hoa, tên tội phạm đi lên lầu rồi. Mọi người mau qua nhà tôi trốn đi. Bây giờ tên tội phạm đã biết nhà tôi có người rồi. Nếu hắn lại quay về tầng 7, phá cửa cũng không phải là không có khả năng. Mẹ ơi, tầng trên có nhiều người ở không ạ? Con sợ tên tội phạm sẽ lại quay lại. Sắc mặt mẹ tôi trông rất khó coi. Ngoài tầng 7 ra, trên lầu hầu như không có người ở. Nhiều nhất có 1-2 hộ thôi. Mẹ cũng không rõ cụ thể là tầng nào. Tôi đưa tin nhắn của Huyên Huyên cho mẹ xem, lại chỉ ra ngoài cửa, ra hiệu đến nhà Huyên Huyên trốn một chút. Mẹ tôi cau mày lại, rõ ràng là có chút do dự. Tôi gấp gáp vô cùng, rơi vào tình thế tiến không được. Chẳng lẽ chỉ có thể ở đây chờ chết sao? Cuối cùng tôi quyết định đến nhà Huyên Huyên một mình. Nếu tên tội phạm tấn công nhà tôi một lần nữa, tôi sẽ lặng lẽ đi ra từ 703 để tấn công, cho hắn một đòn chí mạng. Tôi cầm lấy một cái ống sắt. Đây là những gì còn lại sau khi cải tạo nhà, vẫn chưa vứt đi. Nếu tên tội phạm có dao trong tay, tôi cũng có thể chống lại hắn.
Tôi nhẹ tay nhẹ chân mở cửa ra. Trong hành lang im lặng như tờ. Đèn cảm biến âm thanh đã tắt. Chỉ có lối thoát hiểm ở xa xa là còn phát ra ánh sáng xanh yếu ớt. Tôi lấy hết can đảm nhìn qua khe cửa phòng 702. Trong nhà tối đen như mực. Dưới ánh trăng, tôi thấy cặp đôi phòng 702 nằm sõng soài trên mặt đất. Người đàn ông nằm trên vũng máu. Người phụ nữ thì mở to mắt. Cái chết thật kinh khủng. Mùi máu tanh sộc vào lỗ mũi. Thật kinh hãi, buồn nôn. Chóng mặt đột nhiên xuất hiện trong lòng. Tôi cố nén nước mắt, che miệng mình lại, trong lòng nghĩ không được tạo ra bất kỳ âm thanh nào. Nếu không sẽ dẫn dụ tên tội phạm mất. Tôi cắn chặt răng, đi về phía nhà Huyên Huyên. Cửa nhà cô ấy đang khép hờ. Tôi nhẹ nhàng cửa ra, cửa mở rồi, tôi nhanh chóng đóng cửa lại. Thì thầm gọi tên Huyên Huyên. Nhà vệ sinh sáng đèn, mơ hồ có thể nhìn thấy bên trong có người. Ma Hoa, cậu lấy khăn giấy giúp tớ với. Nhà vệ sinh mở hé một khe nhỏ, để lộ một cánh tay. Tôi lấy một gói khăn giấy từ phòng khách, đang định chuyển qua cho cô ấy, nhưng đột nhiên cảm thấy hành sáu của Huyên Huyên có gì đó không ổn. Tôi nhanh chóng dừng bước chân lại, giả vờ lục tung trên bàn để trì hoãn thời gian. Được rồi, chờ tớ tìm lại một chút nhé. Tôi nhanh chóng nhớ lại những gì đã xảy ra tối nay. Luôn cảm thấy có gì đó không ổn. Tôi mở điện thoại xem lại lịch sử trò chuyện. Mới phát hiện tin nhắn của Huyên Huyên mang giọng điệu rất kỳ lạ. Huyên Huyên thường gửi tin nhắn không bao giờ thêm dấu chấm câu. Và cô ấy luôn gọi tôi là bảo bối. Hôm nay lại dùng tên Ma Hoa. Còn nữa, khi cô ấy nhắn tin sẽ luôn gửi biểu tượng cảm xúc. Nhưng lần này thì không như vậy. Càng nghĩ về nó, tôi càng cảm thấy có gì đó không ổn. Lại cảm thấy có thể là mình nghĩ quá nhiều. Dù sao trong tình huống căng thẳng là con người rất dễ thay đổi thói quen nói chuyện mà. Tôi nhìn cánh tay trong phòng tắm. Móng tay màu đỏ tươi trên bàn tay. Hai chúng tôi đã làm nên cùng nhau vào tuần trước. Chắc là không sai đâu. Tôi đang chuẩn bị tiến lên. Huyên Huyên lại nói một câu. Ma Hoa, lấy khăn giấy cho tớ với. Giọng nói của cô ấy giống y như trước, không thay đổi chút nào. Tôi chợt nhận ra câu nói này lặp đi lặp lại quá máy móc. Tôi ngạc nhiên trong lòng, lập tức phản ứng lại đây tuyệt đối không phải là bản thân Huyên Huyên. Tôi nghi ngờ đây là âm thanh được ghi lại bởi tên tội phạm, cứ phát đi phát lại như vậy. Có lẽ Huyên Huyên đã bị sát hại rồi. Tôi kìm nén nỗi sợ hãi, trả lời một tiếng, được rồi. Sau đó nhanh chóng quay người chạy về phía cửa. Tôi giả vờ tiếp tục tìm khăn giấy, một bên từ từ di chuyển về phía cửa, nhìn chằm chằm vào hướng nhà vệ sinh nói. Phịch một tiếng, cánh tay đang đưa ra lấy khăn giấy ấy rơi thẳng xuống đất. Cánh tay của Huyên Huyên đã bị cắt đứt, máu chảy ra từ nhà vệ sinh. Dầm một tiếng, cửa phòng tắm bị đẩy ra một cách mạnh mẽ. Kẻ sát nhân đi ra với một con dao dài trên tay. Tôi hét lên một tiếng kinh hoàng, quay lại và chạy ra khỏi cửa. Tên tội phạm truy đuổi gắt gao, con dao dài vùng vẫy gió trong không khí. Tiếng gió hùa qua tai tôi, thấy sắp bị đuổi kịp rồi. Tôi đã cố hết sức để chạy về nhà. Ma Hoa, cánh tay con bị cắt trúng rồi. Mẹ đau lòng nhìn tôi, vội vàng lấy gạc giúp tôi băng bó vết thương. Nhưng tôi không thể quan tâm đến cơn đau được nữa. Chỉ có một câu hỏi trong đầu. Mẹ ạ, đưa điện thoại cho con đi. Tôi muốn xem hệ thống thông minh của chủ nhà. Mẹ đưa điện thoại cho tôi. Tôi nhanh chóng mở ứng dụng Club cộng đồng lên, mở video của hệ thống nhận dạng khuôn mặt lên. Màn hình hiển thị lúc 1:40 sáng, tên tội phạm đeo mặt nạ da người đã đứng trước cổng tòa nhà chung cư. Hắn không hề bấm nút hay làm gì cả. Cánh cửa đã được mở khóa ra rồi. Sau đó hắn ta đi thẳng vào trong. Tôi nghĩ đi nghĩ lại, từ chiều cao và kiểu tóc, người này chắc chắn không phải là cư dân trong chung cư này. Vậy khả năng duy nhất là hắn là người thuộc ban quản lý chung cư, đã nhập thông tin khuôn mặt của hắn vào hệ thống trước đó. Nhưng làm thế nào mà hắn ta vào được phòng 702 và 703? Khoảnh khắc ấy, một chi tiết bị bỏ qua đã hiện lên trong đầu tôi. Tòa nhà chung cư này của nhà tôi là nhà cao tầng đối diện đường phố. Tầng 1 đến 6 là cửa hàng. Khi nhà phát triển thiết kế nó, phần cửa hàng rộng hơn nhiều so với nhà thương mại ở tầng trên. Tầng 5 là một trung tâm ở cữ. Mái nhà được biến thành rooftop tắp để uống trà ngoài trời. Nếu leo lên từ ban công, chắc là rất dễ dàng. Nghĩ đến đây, tôi cầm dao và thanh sắt chạy vào bếp. Trong nhà bếp không có rèm cửa, bên ngoài tối đen như mực. Mẹ cũng cầm đèn bàn nhỏ đi vào theo. Từ đây có thể nhìn thấy sân thượng lớn ở tầng 5. Mẹ xem tường bên ngoài có phải là có ống dẫn khí không? Nếu dẫm lên cái này thì có thể dễ dàng leo lên từ sân thượng. Tôi không dám xem nhẹ việc này, vẫn ở trong bếp với mẹ, vẫn nhìn chằm chằm ra bên ngoài. Chung cư đêm khuya yên tĩnh vô cùng. Ở vùng ngoại ô phía xa lại là tòa nhà mới xây, thậm chí còn không có xe đi qua. Một tiếng gió thổi qua tai. Không, đây là tiếng mở cửa sổ. Tôi kêu lên, không ổn rồi.
Hắn đến rồi, mẹ tôi trông hoảng sợ vô cùng. Nhìn quanh khắp nơi, có ai đâu. Chuông báo động vang lên trong tim tôi, là trong phòng chứa đồ. Phòng chứa đồ ở phía bắc nhà bếp. Đó là một căn phòng nhỏ không quá 2 mét vuông, bình thường dùng để đặt một số thứ không tiếp xúc với ánh sáng được. Cửa sổ bị một tấm bìa cứng chặn lại. Chúng tôi gần như quên rằng có một cửa sổ ở đó. Khi tôi đến phòng chứa đồ thì đã quá muộn rồi. Tên tội phạm đã mở được cửa sổ. Một chân hắn cũng đã bước vào rồi. Mẹ đột nhiên bộc phát dũng khí cực lớn, lấy cây lau nhà và đâm thẳng về phía hắn ta. Nhưng sức mạnh của tên tội phạm quá lớn. Cây lau nhà bị hắn ta tóm lấy, mạnh mẽ kéo nó lại. Ngay cả mẹ cũng bị kéo qua. Mau buông tay, tôi lôi mẹ tôi ra khỏi phòng chứa đồ. Chúng tôi kéo cửa từ bên ngoài, muốn nhốt tên tội phạm bên trong. Nhưng cửa phòng chứa đồ không thể khóa từ bên ngoài được. Tay nắm cửa lại rất nhỏ, mẹ tôi và tôi dùng hết sức để kéo. Nhưng vẫn không địch lại sức mạnh của tên tội phạm được. Cánh cửa từ từ bị kéo ra. Tôi cảm thấy tuyệt vọng vô cùng, nhưng vẫn cắn răng kiên trì. Tuy nhiên, cửa phòng chứa đồ cuối cùng cũng bị tên tội phạm mạnh mẽ kéo ra mất rồi. Mẹ và tôi không còn sức lực để chống cự nữa. Tôi nháy mắt ám hiệu với mẹ. Chúng tôi đồng thời buông tay. Tên tội phạm không kịp thu lại sức, lùi về sau một chút. Mẹ tôi và tôi tranh thủ trước thời cơ chạy ra ngoài. Nhưng tên tội phạm đã đuổi theo rồi. Tôi vô thức đưa tay bảo vệ mẹ, nhưng bị hắn đuổi kịp. Vô số ánh sáng lóe lên trước mắt tôi. Tôi cảm thấy đau nhói. Sau đó liền mất ý thức. Ma Hoa, Ma Hoa, dậy đi. Tôi từ từ mở mắt ra. Tôi thấy mình đang nằm trên giường bệnh. Bố mẹ đều đang ở bên cạnh tôi. Tôi vội hỏi mẹ, tên tội phạm đâu? Mẹ vội vàng an ủi tôi, mau nằm xuống đi. Con à, không sao rồi, tên tội phạm đã bị bắt rồi. Con không nhớ sao, con đã ngất xỉu khi bị hắn bắt. Vừa lúc cảnh sát đã đến, chế ngự được hắn. Bố tôi cũng nói thêm rằng người đội trưởng đội an ninh mới đó chính là tên sát nhân. Thật là mận người nhưng lòng thú mà. Hắn đã hại rất nhiều người rồi. Cũng may là con không sao. Tôi đã bị sốc vô cùng. Thì ra trong chung cư đã luôn ẩn giấu một con quỷ như vậy. Thảo nào anh ta quen thuộc với tình hình của tòa nhà như vậy. Rất nhanh cảnh sát đến bệnh viện tiến hành thẩm vấn tôi và ghi chép lại mọi việc. Tôi đã hỏi họ câu hỏi trong lòng mình. Có phải hắn đã sớm ghi lại thông tin về khuôn mặt mình không? Như vậy mới có thể mở được cửa nhà của cả 9 tầng. Cảnh sát giải thích, hắn mang mặt nạ da người vào chung cư, không có đặc điểm khuôn mặt. Một khuôn mặt như vậy không thể nhập vào hệ thống hoặc được xác định. Khả năng duy nhất là chủ sở hữu bên trong tòa nhà mở cửa cho hắn ta thông qua hệ thống riêng, hoặc là hắn ta đã sử dụng danh tính của đội trưởng an ninh thông qua thao tác nền để cửa tạm thời mở cửa. Sau khi nghe lời giải thích của cảnh sát, tôi mới thở phào nhẹ nhõm. Sau khi xuất viện tôi quay về nhà. Mặc dù trong lòng vẫn có chút sợ hãi, nhưng hơn thế nữa là niềm an ủi từ công lý. Cặp vợ chồng phòng 702 và Huyên Huyên phòng 703 đã không may thiệt mạng. Mà phòng 704, chú Tôn, bởi vì về quê hương tránh được một hôm kiếp nạn, tôi gặp chú Tôn ở dưới lầu. Ông ấy đang chuẩn bị bán nhà. Tôi hơi buồn, cất tiếng hỏi, chú Tôn, chú từ quê lên rồi sao? Chú Tôn thở dài nói, đúng vậy, lần này về là để bán nhà. Chuyện này xảy ra làm tôi không dám ở lại nhà này nữa. Trái tim tôi thắt chặt lại. Đột nhiên tôi nhớ đến quảng cáo không có số điện thoại kia. Sau đó lật lại video đã quay trước đó. Trên cửa phòng 701, 702, 703 đều có thể. Chỉ có phòng 704 là không có. Lẽ nào tên tội phạm ngay từ đầu đã biết rõ 704 có người hay không sao? Tôi lập tức báo cảnh sát về phát hiện của mình. Vài ngày sau, cảnh sát lại đến nhà tôi lần nữa, nói cho tôi biết một tin tức thú vị. Ma Hoa, manh mối của cô đã giúp ích cho chúng tôi rất nhiều. Chúng tôi thông qua điều tra đã phát hiện thẻ ấy là được nhân viên quản lý nội bộ dán lên, dùng để đánh dấu hộ gia đình có ở nhà hay không. Chúng tôi đã xác định được nghi phạm, đang dốc sức truy bắt rồi. Nghe được tin này, tôi cảm thấy có một chút an ủi. Công lý có thể đến muộn, nhưng không bao giờ mất đi. Tôi đứng bên cửa sổ, trong lòng tràn đầy hy vọng, tin rằng chung cư sẽ sớm khôi phục lại sự bình yên như cũ thôi.